Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, trong cuộc họp nội bộ của đội quân Tinh La, Hoắc Vũ Hạo đã đề xuất một kế hoạch táo bạo để trinh sát căn cứ của địch tại Minh Đấu Sơn Mạch. Chỉ cần một vị phong hào đấu la có thể đưa hắn bay lượn ở độ cao 5.000m là có thể hoàn thành nhiệm vụ. Nghe vậy, Tuyền Cơ Đấu La và Bạch Hổ Công Tước có chút hoài nghi, nhưng khi Hoắc Vũ Hạo phóng thích ra tinh thần tham chắc cộng hưởng thì tất cả mọi người đã hoàn toàn bị thuyết phục. Ý tưởng này của Hoắc Vũ Hạo lập tức được công chúa Cửu Cửu đề nghị ban thưởng. Thế nhưng, thay vì yêu cầu tài vật, Hoắc Vũ Hạo đưa ra yêu cầu muốn được tích lũy quân công để thăng chức và tước vị. Nghe một lời này, tất cả mọi người đều ngỡ ngàng, bởi với thân phận của các chủ danh dự truyền linh tháp và thành viên Hải Thần Các, hắn không cần phải làm như vậy. Thấy mọi người bất ngờ, Hoắc Vũ Hạo liền giải thích rằng hắn có một giấc mộng tướng quân từ khi còn nhỏ. Hắn muốn trở thành tướng quân và thống soái, sánh ngang với Bạch Hổ Công Tước đời Hạo. Bên cạnh đó, Hoắc Vũ Hạo cũng nhấn mạnh với tất cả mọi người ở đây rằng hắn chỉ hành động với tư cách cá nhân, không đại diện cho bất kỳ tổ chức nào. Nói rồi, hắn hướng ánh mắt về phía Bạch Hổ Công Tước, dường như ẩn chứa một điều gì đó sâu xa. Và tất nhiên, công chúa Cửu Cửu cũng như Bạch Hổ Công Tước rất nhanh liền đồng ý. Họ hứa sẽ ban cho Hoắc Vũ Hạo chức sư đoàn trưởng và tước vị tử tước nếu hắn hoàn thành nhiệm vụ lần này. Sau cuộc họp, Hoắc Vũ Hạo trở về lều, dù bề ngoài tỏ ra bình thản, nhưng trong lòng hắn ngổn ngang vô số dòng suy nghĩ. Chính vì thế, Hoắc Vũ Hạo đã đến gặp Đường Vũ Đồng để bày tỏ tình cảm của mình. Tuy nhiên, phản ứng của đối phương có chút đề phòng, cho nên Hoắc Vũ Hạo đã đề nghị cô nàng thử nghiệm dung hợp hồn lực. Nhìn bộ dạng đầy hy vọng của hắn, Đường Vũ Đồng bị cự chấp nhận. Rất nhanh, bên trong lều, Hoắc Vũ Hạo căng thẳng nắm tay Đường Vũ Đồng, hắn dồn hồn lực vào, hy vọng cảm nhận được hạo động lực quen thuộc, nhưng không có gì xảy ra cả. Hồn lực của Đường Vũ Đồng mang một khí tức cao quý hoàn toàn khác biệt, đã không hề hòa hợp mà còn bài xích hồn lực của hắn. Lúc bấy giờ, Hoắc Vũ Hạo thất vọng tràn trề, hắn lảo đảo rời khỏi lều như một cái xác không hồn. Đường Vũ Đồng nhìn theo bóng lưng hắn rời đi, nàng chưa cảm thấy hơi hụt hẫng, không hiểu sao bản thân lại thấy đau lòng khi thấy hắn như vậy. Sáng hôm sau, Hoắc Vũ Hạo xuất hiện với vẻ bình thản đến lạ thường, nhưng ánh mắt lại trống rỗng, không còn chút ấm áp nào. Đường Vũ Đồng thấy Hoắc Vũ Hạo trở nên lạnh nhạt, xa cách thì cũng bứt rứt trong lòng. Vậy là Từ Tam Thạch và Giang Nam Nam đã kể lại cho cô nàng về câu chuyện tình bi thảm của hắn và Vương Đông Nhi. Họ nói rằng hồn lực của hai người hoàn toàn dung hợp và đó là lý do vì sao hắn suy sụp khi không thể dung hợp với cô. Nghe xong câu chuyện này, tâm trạng Đường Vũ Đồng có chút dao động. Trong cuộc họp tiếp theo, Hoắc Vũ Hạo lại đưa ra một quyết định táo bạo khác. Hắn chọn trinh sát đỉnh núi Đặc Hồn Đạo Khí Tử Thần để biết rằng đây là vũ khí tối thượng của kẻ địch. Mặc dù biết đây là nơi nguy hiểm nhất và đã khiến 2.000 hồn sư Tinh La hy sinh, hắn vẫn kiên quyết cho rằng chỗ nguy hiểm nhất chính là chỗ an toàn nhất, và với khả năng tinh thần tham chắc mạnh mẽ của mình, hắn có 80% cơ hội sống sót. Bạch Hổ Công Tước ban đầu phản đối kịch liệt, nhưng cuối cùng cũng bị thuyết phục bởi sự kiên định và năng lực của hắn. Ông hứa sẽ phong cho Hoắc Vũ Hạo chức vụ sư đoàn trưởng và tước vị tử tước nếu hắn trở về bình an. Và rồi, Bạch Hổ Công Tước hỏi Hoắc Vũ Hạo quê ở đâu, hắn thành thật đáp, một thôn nhỏ gần Tinh La Thành. Vừa nói, trong lòng hắn vừa lóe lên một ý nghĩ, ta sẽ vượt qua ngươi, trở thành một anh hùng vĩ đại hơn. Ngày đó, ta sẽ hiên ngang trở lại phủ Bạch Hổ Công Tước, đòi lại tất cả những gì mẹ ta xứng đáng có được. Sau khi kế hoạch được thảo luận và chốt hạ, Hoắc Vũ Hạo bước ra khỏi xoáy trướng, hắn ngước nhìn bầu trời trong xanh, một nụ cười thoáng hiện trên khóe môi, nhưng ánh mắt lại chứa đựng sự quyết tuyệt. Lúc này, Đường Vũ Đồng cũng vừa ra khỏi lều, vô tình nhìn thấy khoảnh khắc này, nàng không khỏi thắc mắc, tại sao nụ cười của hắn lại chứa đầy sự bi tráng như vậy, liệu hắn có đang nghĩ quẩn hay không? Trở lại lều, Hoắc Vũ Hạo tự trấn tĩnh bản thân, dù bề ngoài tỏ ra bình thản, nhưng nội tâm hắn đang hỗn loạn vô cùng. Sau khi biết hồn lực của Đường Vũ Đồng không thể dung hợp với mình, hy vọng mong manh về việc tìm lại Đông Nhi đã hoàn toàn tan biến. Hắn cảm thấy bế tắc, cô độc đến cùng cực. Cứ thế, hắn chìm vào những suy nghĩ đau khổ. Hắn nhớ lại những hy sinh đã trải qua, từ việc tìm tương tư đoạn trường hồng cho Đông Nhi đến việc Thu Nhi hiến tế và cả sự mất tích bí ẩn của Đông Nhi. Những biến cố liên tiếp khiến tinh thần hắn kiệt quệ. Có thể nói, việc Hoắc Vũ Hạo kiên quyết trinh sát khu vực Tử Thần Đấu La trấn thủ một phần cũng là do sự bế tắc trong lòng. Hắn gần như không còn quan tâm đến sinh mạng của mình nữa. Hắn thậm chí còn nghĩ rằng nếu hắn hy sinh, đó cũng sẽ là một sự giải thoát. Sự ra đi của hắn cũng có thể là một lời trả thù ngầm đối với Bạch Hổ Công Tước khi tự tay đưa con trai ra chiến trường không lối về. Và với Đông Nhi, người đã lãng quên hắn, có lẽ việc hắn biến mất khỏi thế giới này sẽ giúp nàng có một khởi đầu mới. Những suy nghĩ tiêu cực không ngừng bao trùm tâm trí Hoắc Vũ Hạo, hắn đã chuẩn bị sẵn tinh thần cho trường hợp xấu nhất. Không lâu sau, Bạch Hổ Công Tước tập trung toàn quân, ông lớn tiếng nói, hết thảy đều hành động như kế hoạch đã định, xuất phát. Đến đây thì cũng hết tập 121 Tuyệt Thế Đường Môn. Xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.